Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến cái chuyên đề mà khá nhiều bạn quan tâm, đó là hệ thức VS. Thì hệ thức VS á, là nó dùng để xét cho cái phương trình bậc 2 nha. Bây giờ ở đây là mình xét phương trình ax bình phương cộng cho bx cộng cho c bằng 0. Điều kiện bắt buộc ở đây là a phải khác 0. Nếu mà a bằng 0 á, ở đây nó sẽ thành là phương trình bậc nhất. Rồi từ đó là sao? Nếu mình gọi nè x1 x2 là hai nghiệm của phương trình sau thì mình có cái gì? Tổng hai nghiệm x1 cộng cho x2 bằng trừ b chia cho a, và tích của nó x1 x2 bằng c chia cho a. Đó là cái nội dung của hệ thức VS. Và các bạn để ý nha, hệ thức VS á thì nó không có tính cho nghiệm các bạn, mà nó chỉ nói về cái tính chất của các nghiệm. Thì tính chất của nó là sao? Nó chỉ nói là nó có các trường hợp nào, tức là hai nghiệm trái dấu. Hai nghiệm trái dấu thì x1 x2 nó phải nhỏ hơn 0. Trường hợp hai nghiệm cùng dấu x1 x2 nó sẽ lớn hơn 0. Rồi trường hợp hai nghiệm đều dương thì bạn sẽ có gì? x1 cộng cho x2 nè, nó phải lớn hơn 0, và x1 x2 nó cũng lớn hơn 0. Trường hợp hai nghiệm đều âm thì mình có là x1 cộng cho x2 nó sẽ nhỏ hơn 0, và x1 x2 nó lớn hơn 0. Đó là cái tính chất của nghiệm của phương trình 2 nha. Một cái điều mà các bạn lưu ý là mình muốn xét hai nghiệm trái dấu cùng dấu đều dương đều âm vân vân á, thì sao? Điều kiện là sao? Đây là cái điều kiện là cái phương trình nó phải có nghiệm, tức là lúc đó là sao? A nó phải khác 0, delta phải lớn bằng 0. Rồi đó là cái nội dung của hệ thức VS. Bây giờ chúng ta tiến hành chứng minh cái hệ thức VS nha, để khi các bạn mà mình làm một số bài tập, nhất là trong các kỳ thi của các bạn đó, mình thi tuyển vào lớp 10 chuyên nè, hoặc là thi các đề thi học sinh giỏi, hoặc là trong những cái lớp bồi dưỡng và có những cái đề khó khó đó, nhiều khi các bạn không có được áp dụng hệ thức VS ngay, mà các bạn phải chứng minh rồi các bạn mới được áp dụng. Bây giờ mình đi đến cái phần chứng minh của hệ thức VS nha. Rồi chúng ta đi đến chứng minh cái hệ thức VS nha các bạn. Chứng minh là hệ thức VS. Hệ thức VS mình có cái gì đây? Mình có phương trình bậc 2 là ax bình phương là cộng cho bx cộng cho c bằng 0, a khác 0. Hệ thức VS nó sẽ cho mình cái gì? Nó sẽ cho mình là x1 cộng cho x2 bằng trừ b chia cho a, x1 x2 bằng c chia cho a. Đó là cái
công thức của PS. Rồi bây giờ vấn đề là mình chứng minh cho cái này nha. Rồi chứng minh nè, mình đi đến cách 1. Đây là cái cách đó mà đại trà nhất, tức là đa số các bạn mình dùng. Ta có A x bình phương cộng cho B x cộng cho C bằng 0. Như vậy mình có suy ra gì? Chia hai vế cho A, mình sẽ có là x bình phương cộng cho B chia cho x cộng cho C chia cho A bằng 0. Đây, mình gọi đây là phương trình thứ nhất. Vì x1, x2 là hai nghiệm của phương trình này, phương trình 1. Cho nên mình có cái gì các bạn? X trừ cho x1 nhân cho x trừ cho x2 nó sẽ bằng 0. Điều này các bạn thấy sao? Mình phát triển ra x bình phương trừ nè x1 cộng cho x2 nhân cho x cộng cho x1 x2 bằng 0. Đây mình gọi đây là phương trình số 2 nha. x1, x2 nó là sao? Nó là nghiệm của phương trình 1 và cũng là nghiệm của phương trình số 2, cho nên mình so sánh 1 và 2. Mình sẽ suy ra cái điều gì đây? Suy ra cái gì? Hệ số của nó. Đây, hệ số A nó bằng 1 nữa mà. A bằng 1 là hệ số B trừ của x1 cộng cho x2 nó sẽ bằng gì đây? B chia cho A. C x1 x2 nó bằng C chia cho A. Hay chỗ này mình suy ra cái gì? x1 cộng cho x2 bằng trừ của B chia cho A. Đúng chưa bạn? Đó là điều phải chứng minh. Rồi bây giờ mình đến cách 2. Cách 2 á, giả sử phương trình a bình phương cộng b cộng c bằng 0 nó có hai nghiệm. Lên một cách 2 nha. Bây giờ mình giả sử phương trình trên có hai nghiệm x1 và x2 thì mình có gì đây? x1 nó sẽ bằng trừ b cộng cho căn delta chia cho 2a. x2 nó sẽ bằng trừ b trừ cho căn delta chia cho 2a. Rồi bây giờ các bạn cùng tính x1 cộng x2 ta có x1 cộng cho x2 cộng lại các bạn, nó sẽ bằng gì đây? 2a đó là mình lấy bỏ cái chung. 2a là trừ b là cộng cho căn delta là, rồi mình cộng cho trừ b tức là trừ của b và trừ căn delta. Trừ b các bạn sẽ bằng gì đây? Trừ của 2b chia cho 2a hay là bằng trừ của b chia cho a. Rồi x1 với 2 là gì? Trừ b trừ cộng căn delta chia cho 2a, mình nhân với lại trừ b trừ căn delta chia cho 2a bằng gì? Ở đây hằng công thức các bạn, a cộng b nhân a trừ b nha. Mình sẽ bằng là gì? Trừ b bình phương cộng delta, trừ b bình phương nó sẽ là gì? B bình phương trừ cho delta chia cho 4a bình phương.
Và tiếp gì b bình phương là trừ cho delta là gì, b bình phương trừ cho 4ac, tức là b bình phương là trừ trừ thành cộng, cộng cho 4ac chia cho 4a bình phương. Ở đây mình mục tiêu như vậy mình còn là gì, 4ac 4a, mình sẽ còn là gì, đó là c chia cho a. Đó, đây là điều phải chứng minh. Các bạn chứng minh cái hệ thức BS đó trong những cái trường hợp mà cái đề bài bắt buộc các bạn phải chứng minh. Nhất là các bạn mà trong các kỳ thi vào lớp 10 ở các trường chuyên, hoặc là những kỳ thi học sinh giỏi, thì khi các bạn áp dụng cái hệ thức BS bắt buộc các bạn phải chứng minh, chứ mình không được xài ngay nhé. Đó là cái cách chứng minh của hệ thức BS theo hai cách đơn giản nhất. Các bạn để ý một cái điều này, cái hệ thức BS đó nó không phải là cái công thức mới gì hết, mà nó là hệ quả của cái dạng tích của hai nghiệm của phương trình bậc 2. Cái hệ thức BS nó chỉ đúng khi sao, cái phương trình bậc 2 đó nó phải là phương trình bậc 2 và nó phải có nghiệm, tức là cái điều kiện là a nó phải khác 0 và delta nó phải lớn bằng 0. Rồi cái hệ thức BS á, nó không có cho mình cái nghiệm liền x1 bằng nhiêu, x2 bằng bao nhiêu, mà nó chỉ sao, nó cho mình cái mối quan hệ giữa các nghiệm thôi, cái tính chất của các nghiệm đó, tức là hai nghiệm sao, nó trái dấu, hai nghiệm nó cùng dấu, hai nghiệm nó đều dương, hai nghiệm nó đều âm. Cái VS đó, nó hay một cái là các bạn á, mà ứng với nhiều bài toán mình không cần phải tính nghiệm, mà mình chỉ cần biết cái tính chất của các nghiệm đó là được rồi. Các bạn về coi kỹ lại cái phần chuyên đề này nha, để mình ứng dụng mình giải các bài tập của hệ thức VS. Các bài tập này cũng khá hay các bạn, nhưng mình dành cho cái một giải bài tập đó ở cái video sau. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.